about to know. Nào cụ ngọt vẫn ngọt mà cụ. Ông Trúc phải đi đâu mà thấy Thắng á? Ông Trúc quan tâm. Trời tối mẹ đang sáng đi. Con ơi, Bon. Bon. Quay mà. Đỡ. Chúc mừng năm mới nhé. Năm mới đi. Năm mới đi. Không phải đâu lắm rồi. Thừa phiên. Này đi. Này con nhìn này. Con không phải nói dối mẹ đâu nhá. Con nhìn thì biết này con nói dối mẹ rồi. Ăn lên xong cái khỏi đau người ấy. Rửa tay đây. Không thể luôn. Mặt mũi như nhẹ. Đây là tiền đâu? Hôm nay ạ. Đã biết rồi. Tôi đang đấy, đâu con ăn cơm muộn đâu. 7:30. Bây giờ phải ăn cơm mà. Muốn tiếp đi. Chú. Chưa rửa tay mà nó vẫn cổ cái không rửa rồi, nó vẫn chịu con đấy. Này tay đi. Tay bóng tiêu phê. And ruộng bây giờ. Em sợ lắm đấy. Lùi lại lùi. Ta đi ăn chụp Con lại. lấy điện thoại mẹ. Nào Bon đứng vào tí đi. Mẹ ơi tạo dáng tí. Ô, bé. Rồi ạ. Rồi ok.
Khôi mệt à? Sao rồi? Ô con chó mình mọi người. Chào mày. Chào đi. Đúng cô bé nghiện điện thoại. Em ơi, chào chị cái nào. Hi. Chảnh vãi. Mới tàu mới để lại phải xe ra mới tàu vào tập bài nữa. Kinh khủng. Phé đi Linh. Phé đi. Hôm nay ngồi ăn cơm này. Hiền với lại Hằng lên Đưa lên mặt nào, đưa lên. Ôi chết, chết. Này. Bố này nó mì chắc rồi, cái kia mẹ Hồng lấy hết tiền của con rồi. Phải không con? Của con à? Chán bông lắm bông rồi. Của con à? Mở mắt đầu xuân đúng không? Mắt đầu xuân này. Bông rồi. nhìn thấy đấy nhá. Đây gọi chú Hiền. Đây gọi chú Hiền. Nào, bắt ngồi đây để mà chơi. Để gọi ông Hiền nào. Gọi ông Hiền đâu phải hỏi yêu quả. Con sợ ông đi soi cam. Đây chị Hồng ạ. Ông ơi,